Hàm chi phí của thuật toán chuyển đổi phong cách Nerzon có một thành phần chi phí nội dung và một thành phần chi phí phong cách. Hãy bắt đầu bằng cách định nghĩa thành phần chi phí nội dung. Hãy nhớ rằng đây là hàm chi phí tổng thể của thuật toán chuyển đổi phong cách Nerzon. Vì vậy, hãy tìm hiểu xem hàm chi phí nội dung nên là gì. Giả sử rằng bạn sử dụng lớp ẩn L để tính toán chi phí nội dung. Nếu L là một số rất nhỏ, nếu bạn sử dụng lớp ẩn 1, thì nó sẽ thực sự buộc hình ảnh được tạo ra có giá trị điểm ảnh rất giống với hình ảnh nội dung của bạn. Trong khi đó, nếu bạn sử dụng một lớp rất sâu, thì nó chỉ hỏi, nếu có một con chó trong hình ảnh nội dung của bạn, thì hãy đảm bảo có một con chó ở đâu đó trong hình ảnh được tạo ra của bạn. Vì vậy, trong thực tế, nếu lớp L được chọn nằm ở đâu đó giữa, nó không quá nông cũng không quá sâu trong mạng Nerzon. Và bởi vì bạn tự mình thử nghiệm điều này trong bài tập lập trình vào cuối tuần này, tôi sẽ để bạn có được một số trực giác với các ví dụ cụ thể trong bài tập lập trình. Nhưng thông thường, L được chọn nằm ở đâu đó giữa các lớp của mạng Nerzon, không quá nông cũng không quá sâu. Những gì bạn có thể làm là sau đó sử dụng một mạng tích chập được huấn luyện trước, có thể là một mạng VDV, hoặc nó cũng có thể là một số mạng Nerzon khác. Và bây giờ bạn muốn đo lường cho một hình ảnh nội dung và cho một hình ảnh được tạo ra, chúng giống nhau như thế nào về nội dung. Vì vậy, hãy để A mũ siêu vuông L ngoặc tròn C, và đây là các kích hoạt của lớp L trên hai hình ảnh này, trên các hình ảnh C và D. Vì vậy, nếu hai kích hoạt này tương tự nhau, thì điều đó dường như ngụ ý rằng cả hai hình ảnh có nội dung tương tự. Vì vậy, những gì chúng ta sẽ làm là định nghĩa key nội dung. C/D như là độ khác biệt, độ tương tự, độ khác biệt giữa hai kích hoạt này. Vì vậy, chúng ta sẽ lấy sự khác biệt từng phần tử giữa các kích hoạt đơn vị ẩn này trong lớp L giữa khi bạn truyền vào hình ảnh nội dung so với khi bạn truyền vào hình ảnh được tạo ra, và lấy bình phương của nó. Và bạn có thể có một hằng số chuẩn hóa ở phía trước hoặc không, chẳng hạn như 1/2 hoặc một cái gì đó khác, nó không thực sự quan trọng, vì điều này sẽ có thể được điều chỉnh bởi siêu tham số alpha này. Vì vậy, để rõ ràng, tôi đang sử dụng ký hiệu này như thể cả hai đều đã được mở cuộn thành các vector. Vì vậy, sau đó điều này trở thành bình phương của chuẩn L2 giữa cái này và cái này sau khi bạn đã mở cuộn cả hai thành vector. Nhưng nó thực sự chỉ là tổng bình phương của sự khác biệt từng phần tử giữa hai kích hoạt này. Nhưng nó thực sự chỉ là tổng bình phương của sự khác biệt giữa các kích hoạt trong lớp L, giữa các hình ảnh C và D. Và vì vậy, sau này khi bạn thực hiện hạ độ dốc trên ghi của D để cố gắng tìm một giá trị của D sao cho tổng chi phí là thấp, điều này sẽ khuyến khích thuật toán tìm một hình ảnh D sao cho các kích hoạt lớp ẩn này tương tự như những gì bạn nhận được cho hình ảnh nội dung. Đó là cách bạn định nghĩa hàm chi phí nội dung cho chuyển đổi phong cách Nerzon. Tiếp theo, hãy chuyển sang hàm chi phí phong cách.